Chào mừng anh chị và các kỳ thủ yêu thích bộ môn cờ tướng. Hôm nay kênh Thích Cờ Tướng hân hạnh mang đến cho anh chị những trận cờ đầy hấp dẫn và kịch tính, những màn phế quân kinh điển, cùng những trận chiến gây cấn, những chiến thuật độc đáo và những pha xử lý bất ngờ hứa hẹn sẽ đem đến cho anh chị thỏa mãn đam mê và tìm được những bước đi hay cho mình. Hãy like và đăng ký kênh Thích Cờ Tướng để không bỏ lỡ những trận cờ hấp dẫn mới nhất. Cùng nhau đam mê, cùng nhau chinh phục đỉnh cao cờ tướng, cho anh chị có những giây phút giải trí tuyệt vời. Lữ Khâm được đi tiền. Lữ đóng trung sáu. Trình lên mã. Lữ lên mã. Trình ra xe. Lữ tục 7 tiếng 1. Trình cũng tục 7 tiếng 1. Lữ lên mã. Trình lên mã. Lữ xem 1 tiếng 1. Trình từng 3 tiếng 5. Lữ bình pháo mở mắt xe. Lữ Khâm dùng ngũ cửu pháo dàn quân chỉnh tề từ đông sang tây, đang âm mưu tấn công toàn diện trên mọi mặt trận để phát huy sở trường chém giết loạn xạ của mình. Nhưng Trịnh cũng không phải tay vừa. Trịnh phóng ngày pháo 8 tiếng 4, đang dọa đánh sang cấp 3 để nhòn tường, canh gạt tiên thủ. Lữ thấy thế nên càng có lý do để đẩy rút nam lên. Trịnh C1 bình 2. Lữ C9 bình 8. Trịnh tiến pháo vượt đường ra khổ xe. Đức cờ tương đối khó chịu. Để không mất thời gian với công pháo của Trịnh thì ở nước thứ 6, Lữ nên chơi C1 bình 4 trước, rồi sau đó xuất quân cánh trái. Việc làm ăn sẽ thuận lợi hơn. Lữ chơi tiếp mã 3 tiếng 5. Ý đồ của Lữ không phải là chơi pháo đầu mã đội, mà Lữ đang rình mò chơi nước pháo 5 bình 2 để cắt đứt sự bảo kê của xe lộ 8. Sau đó dùng dòng xe lùi bắt con pháo của Trịnh. Như hiểu được tim đen của Lữ Khâm, Trịnh đáp trả bằng một nước rất mạnh là pháo 2 tiếng 2. Tiên hạ thủ vi cường, đè xe bên trái, đuổi xe bên phải, khiến quân đỏ rơi vào bế tắc. Lữ đành phải C9 tiếng 1. Sau khi làm chậm trễ tiến độ xuất trận của hai xe, bước tiếp theo của Trịnh là phá cặp liên hoàn mã của Lữ. Trịnh mã 7 tiếng 6. Nếu ban đầu Lữ dùng ngũ cửu pháo để tấn công toàn diện, thì giờ Lữ đang bị Trịnh phá hoại toàn diện trên mọi mặt trận. Lữ pháo 5 thái 1. Không hiểu ý đồ của Lữ khi phái pháo là gì, nhưng nó lại một lần nữa tạo điều kiện cho Trịnh cướp tiền với nước pháo 2 thái 1. Nước cờ rất tinh tế của Trịnh nhất khoản. Lữ không thể phái xe về lại, vừa mất nước mà vừa bị thất thế rất nặng như sau. Đen nghĩ mã ăn mã, đỏ ăn lại mã, đen bình pháo chiếu. Nếu không muốn mất xe thì phải pháo 5 bình 8 cản lại. Đen ăn pháo về tốt và chiếu tướng. Nếu đỏ chống sĩ thì mất pháo lộ 8. Chống tường thì xe lên làm thịt con mã. Do đó phải pháo 9 bình 5. Đen thái pháo bắt mã, đỏ ăn pháo, đen ăn lại mã và có pháo trống. Tới đây, hai xe của đen vô cùng thông thoáng, đang sẵn sàng tiến xe 8 lên để lấy mạng pháo, hoặc tiến xe 2 lên để tiếp tục kiềm chế xe pháo. Hai nguy cơ này đã không thể hóa giải cùng một lúc. Đen chiếm ưu thế tuyệt đối. Trở lại ván đấu. Lữ pháo 5 tiếng 1. Đây cũng là phương án tốt nhất, nhưng Lữ đã mất trắng 2 nước pháo vô vị. Trịnh nể mã ăn mã. Nước cờ mời đấu quần đúng chỗ và đúng thời điểm. Mã không thể ăn lên vì mất xe, nhưng nếu để yên thì lỗ mất một mã. Do đó Lữ phải C8 tiếng 2 ăn pháo. Lữ ăn xe.
Trịnh ăn lại xe. Lữ Khâm cân bằng được quân lực, nhưng quyền chủ động đã thuộc về Trịnh Niết Hoàng. Đây là hệ quả của hai nước cờ thiếu tích cực. Một là nước thứ 6, Lữ không đi ngay xe 1 bình 4, mà lại pháo 8 bình 9. Sau đó bị Trịnh tiến pháo để kiềm chế. 2 chính là nước pháo 5 Thái 1 rất tối tầm. Trịnh Thái Mã ăn tốt, tiếp tục cấp pháo. Lữ thoái pháo, Trịnh phóng xe qua Kỳ Hà bắt Túc Nằm. Trong tình cờ này, nhiều người sẽ nghĩ đến nước pháo 8 tiến 3, vừa giữ Túc Nằm, vừa dọa lên tường để bắt chết Mã. Khi đó xe đèn buộc phải rời khỏi Kỳ Hà. Đây là một phương án khá ổn. Nhưng Lữ Khâm vốn nổi tiếng với những nước cờ rùng rú khác người. Lữ chơi pháo 8 bình 5 cũng là một phương án để bảo vệ lúc đầu. Xe không thể ăn tốt, đỏ sẽ lên tường đuổi xe rồi ăn hơn 1 mã. Trịnh lên sĩ, Lữ xe 1 bình 4. Trịnh thoái mã bắt tốt, lấy thoái làm tiến. Lữ lại bình xe tốc mã, Trịnh nấy mã ăn tốt. Tới đây mình mới hiểu vì sao trước đó Trịnh không thoái mã ngay mà lại lên sĩ một nước. Làm vậy để sau khi xe chuyển sang lộ 6 tốc mã thì không thể chọt xuống để ăn hiếp mã lộ 3. Rõ ràng nước lên sĩ là một nước phòng bệnh rất cần thiết. Lữ không thể chọt xe xuống cà khìa mã thì lại lên xe để cô xe mã. Thì ra Lữ Khâm cố tình hy sinh Túc Nằm để trói xe mã của Trịnh Niết Hoàng. Một màn đấu trí rất hay của hai cầu thủ, không ai nhường ai. Bài toán được đặt ra dành cho Trịnh Niết Hoàng là làm sao để thoát khỏi thế kiềm chế này. Lên tốt giữ mã thì không được, pháo sẽ ăn tốt ngay. Trịnh cần phải tìm giải pháp khác. Trịnh xe 8 bình 6, Lữ lên pháo 2 đất để cặp sĩ có thể liên kết với nhau. Nếu không đi nước cờ này thì Trịnh sẽ cắm pháo xuống đây, sau đó dùng xe phá sĩ, đồng thời giải tỏa được thế kiềm chế, đem ưu thế rất lớn. Trịnh thấy bây giờ cắm pháo xuống cũng không còn tác dụng, nên lại kéo pháo về Kỳ Hà. Đây tiếp tục là một nước cờ rất hay của Trịnh Niết Hoàng. Nếu không xem những nước tiếp theo thì mình cũng không hiểu được ý đồ của ông này. Lữ lên sĩ, Trịnh lên tốt giữ mã. Quá hay cho các bạn. Bây giờ thì pháo không thể ăn tốt được, mã sẽ nhảy chiếu để pháo bắt chết xe. Phải nói là những nước cờ của Trịnh Niết Hoàng được tính toán rất tinh vi, không cho Lữ Khâm một kẽ hở để khai thác. Lữ biết nước tiếp theo Trịnh sẽ dùng pháo đốc xe nên chạy xe qua lộ 8 trước. Lữ xuống xe bắt mã. Như vậy bài toán xe mã bị kiềm chế đã được Trịnh Niết Hoàng giải quyết vô cùng tài tình. Tiếp theo là bài toán xe tốc mã. Nếu mã chạy thì nhiều khả năng Lữ sẽ vượt pháo ăn tốt. Trịnh không chạy mã mà chơi mã 5 Thái 3, bỏ trắng 1 mã cho Lữ ăn. Nước cờ phế mã hãm xe đầy ngang ngược. Lữ không ăn mã thì cũng không còn nước nào hay hơn. Trịnh nhấn tốt qua bắt pháo. Trên đường ngang thì pháo không còn chỗ để chạy. Nếu Lữ muốn chạy pháo thì chỉ có thể thoái pháo 1 nấc. Khi đó Trịnh sẽ bình xe tốc mã, 1 mã phái về, rồi xuống tốt tốc pháo. Pháo chạy thì nhảy mã qua, dọa chiếu bí. Đen bình pháo cản, rồi pháo 8 bình 3 cấp xe và dọa tường. Xe chạy thì pháo ăn tường chiếu. Các bạn thấy bên đen hoàn toàn chiếm quyền chủ động, và đỏ phải đối phó vô cùng vất vả.
Với tính cách của Lữ Khâm thì thà hai bên đánh nhau một trận sống mái, rồi ai chết cũng được, chứ ít có chuyện Lữ gồng mình để chịu trận. Lữ dự cảm rằng nếu chạy pháo thì sẽ bị chèn ép vô cùng khổ sở. Lữ chơi pháo 9 bình 8, chấp nhận trả lại một quân. Dường như Trịnh Nhất Hoàng tin rằng Lữ Khâm sẽ trả lại một quân, nên mới dám thực hiện màn phế mã bỏ trước lấy sau. Trịnh ăn pháo và đoạt lại quân. Lữ cắm pháo xuống đáy, tiếp tục là một nước cờ rình mò để bắt hơn quân. Đây là hình cờ mà người Tầm Đen rất dễ chủ quan, vì cho rằng xe pháo chiếu rút không thể làm được gì. Giả sử Đen Đình xe ăn tốt, coi thường nguy hiểm, Đỏ sẽ cắm xe chiếu, rồi rút xe ra bắt tốt. Tới đây nếu về tượng thì mất mã, còn linh sĩ thì tiếp tục bị chiếu rút và bắt chết mã. Trở lại ván đấu, Trịnh cẩn thận gác sĩ lên để vô hiệu xe pháo của Lữ, rồi Lữ phóng tiếp một mã qua hà. Một cuộc hành quân thần tốc của Lữ Khâm. Chỉ trong nháy mắt, 3 quân xe pháo mã đã xông qua trận địa đối phương và sẵn sàng bắn phá. Lối đánh lấy cường chế cường của Lữ khiến ván đấu bước vào giai đoạn cao trào rất đáng xem. Bây giờ việc phòng thủ cũng không còn nhiều ý nghĩa, ai nhanh hơn thì thắng. Mời các bạn cùng thưởng thức màn đua tốc độ này. Trịnh binh tốt để pháo chiếu tướng. Lữ lên tường, rồi Trịnh ấn tốt xuống, quyết không nhân nhượng. Lữ cũng mã 7 thiên 9, đang hâm he tạo sát. Lữ đang dọa chiếu ngoài tàu. Nếu tướng tướng 1 thì phái pháo chiếu bí, còn tướng bình 4 thì bình xe chiếu bí. Trong khi các quân của Trịnh Nhất Hoàng vẫn chưa tạo thành thế sát, vì vậy Trịnh phải tìm cách để phòng thủ trước. Trịnh bắt đầu tính toán. Anh nhận thấy rằng nếu nhúc nhích hàng thủ của mình thì sẽ bị thất thế nặng. Giải pháp tối ưu chính là cho tướng sĩ Tường đứng yên tại chỗ để động viên lẫn nhau, còn xe thì kéo qua lộ 2 để kèm pháo. Nếu Lữ chiếu ngoại tàu thì Trịnh lên tướng, khi đó pháo không thể tạo sát. Lữ tính rằng nếu nhảy mã ngoại tàu thì cũng không làm được gì, chỉ khiến cho xe mã từ cản đường lẫn nhau. Ngoài ra pháo còn đang bị chấp. Đây không phải là một phương án hay, do đó ông thay đổi phương án tấn công. Lữ tiến xe chiếu, rồi lại phái xe chiếu. Đây là một kỹ xảo thường gặp để hạn chế phạm vi chạy trốn của tướng. Rồi Lữ dạt pháo 2 bình 1. Trịnh mã 3 tiếp 4. Mặc cho 3 quân xe pháo mã của Lữ đang tự do tung hoành, Trịnh vẫn tiến mã để phục ra một sắc cục ngược lại. Mã 4 tiến 6 chiếu tướng, ép tướng ra, rồi pháo 5 bình 4 chiếu bí. Nước cờ cho thấy sự tự tin cao độ và niềm tin chiến thắng mãnh liệt của Trịnh Nhất Hoàng. Trịnh đang rất có lòng tin rằng Lữ Khâm không thể tạo nên sắc cục trước mình được. Chúng ta cùng chờ xem. Lữ nhảy mã để pháo chiếu tướng. Trịnh về tường. Lữ ăn tường chiếu. Trịnh lên tướng. Tới đây, xe không thể bình qua lộ 5 sắc cục vì đã có pháo chờ sẵn. Dường như mọi thứ đã được Trịnh Nhất Hoàng tính toán kỹ lưỡng. Lữ thấy kế hoạch tạo sát của mình đã tan thành mây khói, nên xuất tướng để giải sát. Nào ngờ đây là một nước cờ tự sát. Trịnh Nhất Hoàng biết thời cơ đã tới, lập tức nhấn tốt xuống chiếu tướng. Một tướng phải ăn lên, rồi bình pháo chiếu. Lữ chống sĩ. Trịnh mã 4 tiến 2 Lữ chiếu. Lữ tướng bình 5, rồi mã 2 tiến 3 chiếu. Tướng 5 bình 4 thì đen vỗ xe chiếu bí.
nên phải xuống tướng. Rồi mã bà xoay 4 chiếu. Nhức cờ khiến tướng đỏ trút hơi thở cuối cùng. Đen lạnh lùng xa 2 tiếng 2 chiếu bí. Khép lại một tuyệt phẩm tung tàn vô cùng đẳng cấp của Trịnh đại sư. Lữ Khâm chỉ đi sai một nước, đã bị Trịnh Nhất Hoàng dùng liên hoàn không sát để chiếu bí. Thật đúng là Giang hồ nghỉ mát, tự sát lúc nào không hay. mình tin rằng các bạn cũng sẽ ấn tượng Với những xử lý tung tàn của Trịnh Nhất Hoàng trong ván này, gần như là hoàn hảo. Trở lại hình cờ này, mình đã để lên tab cộng đồng để các bạn cùng chém gió và tìm giải pháp cho bên đỏ. Một số bạn đưa ra giải pháp xuất tướng như Lữ Khâm và cái kết thì các bạn cũng đã biết. Đỏ cũng không thể hời hợt chơi xe 7 bình 4 để giữ lộ. Mình tin rằng các bạn cũng sẽ ấn tượng với những xử lý tung tàn của Trịnh Nhất Hoàng trong ván này, gần như là hoàn hảo.